quý vị và các bạn, sau ngày thống nhất đất nước, Việt Nam tập trung tái thiết và phát triển kinh tế. Tuy nhiên, do hậu quả của chiến tranh nặng nề, nền kinh tế nước ta đã phải trải qua một thời kỳ khủng hoảng kéo dài trong những năm 1970-1980. Đường lối đổi mới đã được Đảng khởi xướng và lãnh đạo từ năm 1986, trở thành một bước ngoặt quan trọng đưa đất nước vượt qua khó khăn. Và nhờ thực hiện những cải cách, Việt Nam đã đạt được những bước tăng trưởng kinh tế nhanh chóng. Giai đoạn 1986-1990, việc phát triển kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa tại Việt Nam đã mang lại hiệu quả cao. Và ngày hôm nay, chúng tôi mời quý vị cùng xem phim tài liệu Vươn lên trong đổi mới do hãng phim Tài liệu Khoa học Trung ương sản xuất năm 1990. Bộ phim ghi lại toàn cảnh đất nước ta năm 1990, năm của những mốc son lịch sử. Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh 60 năm chiến đấu vẻ vang, 100 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu, 45 năm ngày thành lập nước và 15 năm giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước. Kinh tế xã hội nước ta đã có những chuyển biến tích cực. Kinh tế phát triển cùng với nền dân chủ xã hội được mở rộng hơn trước, làm cho lòng tin của nhân dân đối với Đảng ngày càng được củng cố. Việt Nam vững bước đi trên con đường mà Đảng và Bác Hồ đã lựa chọn và vươn lên trong đổi mới để xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Sau đây, mời quý vị cùng xem phim. Những ngày đầu xuân Canh Ngọ 1990, năm của những mốc son lịch sử, Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh 60 xuân chiến đấu vẻ vang, 100 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu, nhà nước của kỷ nguyên độc lập tự do và chủ nghĩa xã hội tròn 45 tuổi và 15 năm giải phóng miền Nam thống nhất Tổ quốc. Đọc diễn văn tại lễ kỷ niệm lần thứ 60 ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh nêu lên những thắng lợi to lớn của cách mạng Việt Nam. 15 tuổi, Đảng ta lãnh đạo nhân dân làm cách mạng tháng 8 thành công. 45 tuổi, Đảng ta cùng toàn dân hoàn thành sự nghiệp giải phóng dân tộc, đưa cả nước tiến lên xây dựng chủ nghĩa xã hội. Đồng chí còn nói tới những sai lầm và khuyết điểm Đảng ta đã phạm phải. Lịch sử 60 năm tồn tại của Đảng chứng minh rằng Đảng ta thực sự là người lãnh đạo và tổ chức mọi thắng lợi của cách mạng nước ta. Trong quá trình đó, có những lúc Đảng ta phạm sai lầm và khuyết điểm lớn, nhưng Đảng đã dũng cảm nhìn thẳng vào sự thật, công khai tự phê bình, nhận khuyết điểm trước nhân dân, như lúc làm cải cách ruộng đất và chỉnh đốn tổ chức. Đặc biệt, khuyết điểm về điều chỉnh giá năm 1981 và tổng điều chỉnh giá lương tiền năm 1985 đã gây ra những hậu quả nặng nề. Trên thực tế, vào giữa những năm 80, nền kinh tế xã hội nước ta đã lâm vào tình trạng khủng hoảng, đời sống nhân dân khó khăn gay gắt, lòng tin của quần chúng đối với Đảng giảm sút. Đại hội Đảng lần thứ 6 đã thẳng thắn phân tích những sai lầm, khuyết điểm mới trên, chỉ ra các nguyên nhân và bài học lớn, đồng thời xác định những mục tiêu, phương hướng tổng quát của chặng đường đầu tiên và những mục tiêu nhiệm vụ kinh tế xã hội cụ thể cho 5 năm trước mắt. Tinh thần cốt lõi của Đại hội 6 là đổi mới toàn diện các lĩnh vực từ kinh tế, chính trị,
đến tư tưởng, văn hóa, xã hội. Sau 3 năm đưa nội dung nghị quyết Đại hội 6 vào cuộc sống, kinh tế xã hội nước ta đã bước đầu có những chuyển biến tích cực. Trọng tâm của công cuộc đổi mới là lĩnh vực kinh tế, bao gồm bố trí lại cơ cấu sản xuất, cơ cấu đầu tư theo hướng tập trung cho 3 chương trình kinh tế lớn, phát triển kinh tế nhiều thành phần, xóa bỏ cơ chế quản lý tập trung quan liêu bao cấp, chuyển mạnh sang hạch toán kinh doanh xã hội chủ nghĩa. Kinh tế phát triển cùng với nền dân chủ xã hội chủ nghĩa được mở rộng hơn trước, làm cho lòng tin của nhân dân đối với Đảng đã bắt đầu được khôi phục. Ngay cả những người nước ngoài đến Việt Nam cũng phải ngạc nhiên khi thấy lương thực, thực phẩm và hàng tiêu dùng trên thị trường cả nước tương đối dồi dào. Hiện tượng giá cả tăng vọt đã chấm dứt, đồng tiền có giá hơn, nạn lạm phát bị đẩy lùi và kiềm chế, đời sống nhân dân đã bớt khó khăn, một bộ phận được cải thiện đáng kể. Tinh thần đổi mới đã tạo ra được phong trào hành động cách mạng của nhân dân, đặc biệt là nông dân. Khoán 10 ra đời tháo gỡ những vướng mắc ách tắc trong sản xuất nông nghiệp. Hình thức khoán theo đơn giá, thanh toán gọn đã nâng cao và hoàn thiện cơ chế khoán sản phẩm. Từ chỗ bị động, thừa hành, hộ xã viên trở thành đơn vị kinh tế tự chủ động tính toán sản xuất và biết trước được mức thu nhập của mình, nên nông dân gắn bó thật sự với ruộng đất, sẵn sàng bỏ công của đầu tư thâm canh tăng năng suất. Sản xuất nông nghiệp có bước tiến rõ rệt cả về diện tích, năng suất và sản lượng. Nhờ đó, không những không còn hiện tượng thường xuyên căng thẳng về lương thực, mà còn có dự trữ và dành một phần cho xuất khẩu. Để có thêm nguồn hàng xuất khẩu, Hợp tác xã Điện Quang và nhiều hợp tác xã ở Quảng Nam, Đà Nẵng mạnh dạn bỏ ra một diện tích đáng kể để trồng dâu nuôi tằm và đang cần dùng máy móc ươm tơ. Nhu cầu đó thúc đẩy công nhân nhà máy cơ khí tỉnh tìm cách sản xuất ra nhiều thiết bị ươm tơ phục vụ mặt hàng xuất khẩu có giá trị kinh tế cao này. Công ty lương thực thành phố Hồ Chí Minh của đồng chí Ba Thi, một giám đốc năng động sáng tạo, đã sớm đi vào con đường xóa bỏ bao cấp, kinh doanh theo cơ chế một giá lương thực, bảo đảm hạch toán kinh doanh tổng hợp, giữ được ưu thế và vai trò chủ động của kinh tế quốc doanh, mỗi năm nộp cho ngân sách hàng tỷ đồng. Lực lượng chế biến lương thực của công ty có tổng công suất 120.000 tấn một năm. Trong đó, nhà máy xay lúa Sài Gòn Satake đã tạo được gạo chất lượng cao theo mọi tiêu chuẩn quốc tế. Do được kinh doanh xuất nhập khẩu trực tiếp và huy động tín dụng nước ngoài, công ty có quỹ hàng hóa cung ứng 1/3 vật tư máy móc nông nghiệp cho cả đồng bằng sông Cửu Long. Riêng phân bón đạt từ 100 đến 150.000 tấn một năm. Công ty còn vay vốn nước ngoài xây dựng nhà máy lọc dầu mini Sài Gòn Petro 40.000 tấn một năm. Đến nay đã trả dứt nợ 4,2 triệu đô la. Sài Gòn Petro trước mắt cung cấp thêm vốn cho kinh doanh lương thực.
không lâu sẽ tiến tới chế biến phân hóa học tại chỗ. Ngày mới chuyển sang hạch toán kinh doanh, xí nghiệp dệt 29 tháng 3 Đà Nẵng chuyên sản xuất khăn bông, chao đảo dữ dội như con thuyền sắp bị giông bão nhấn chìm giữa biển khơi. Trước tình hình nguy khốn, dù giám đốc Huỳnh Văn Chính là người kiên định, cũng đã phải nói ai có khả năng tự bơi vào bờ cứ việc bơi. Nhưng hầu hết công nhân vẫn ở lại bám thuyền đấu sóng. Cuộc chèo chống gian khổ để nâng cao chất lượng sản phẩm bắt đầu bằng việc tự lực xây dựng bể nước tẩy sợi. Tiếp đó, xí nghiệp tích cực cải tiến kỹ thuật, tìm tòi, thay đổi mẫu mã cho hợp với yêu cầu của thị trường. Đến nay, sản phẩm của xí nghiệp không những được các bạn hàng Đông Âu chấp nhận, mà còn có nhiều bạn hàng mới là Nhật Bản, Thái Lan và Lào. Việc lắp đặt dây chuyền sản xuất bia hộp đáng lẽ phải làm trong 3 tháng với 25 chuyên gia người Anh. Nhưng chỉ có 5 chuyên gia, nhà máy bia Sài Gòn đã hoàn thành trong 30 ngày. Bia hộp ra đời được thị trường tiếp nhận ngay và được xuất khẩu tại chỗ. Không ngừng mở rộng sản xuất kinh doanh, năm 1989, nhà máy bia Sài Gòn đưa sản lượng các loại bia lên 100 triệu lít, nộp ngân sách 81 tỷ đồng. Khi chuyển sang cơ chế mới, nhiều cơ sở công nghiệp ở Hà Nội không hoạt động được. Nhưng nhà máy điện cơ Thống Nhất đã cải tiến công nghiệp sản xuất hàng loạt quạt so với trước đây có chất lượng tốt hơn, kiểu dáng đẹp hơn. Dù giá quạt của ta cao hơn quạt Trung Quốc, 70-80 nghìn đồng một chiếc, nhưng người mua vẫn tìm đến điện cơ Thống Nhất. Nhân dịp kỷ niệm 100 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, tỉnh Nghệ Tĩnh xây dựng ở thành phố Vinh nhà máy dệt kim mang tên Hoàng Thị Loan, thân mẫu của Bác Hồ. Công trình xây dựng đến đâu, lắp máy đến đấy, đưa vào sản xuất ngay. Với các thiết bị hiện đại nhập từ Tây Đức, Nhật Bản, nhà máy đã sớm có sản phẩm đưa sang chào hàng tại Liên Xô, Italia, Thái Lan. Một đoàn khách Nam Triều Tiên đến xem mẫu đã đăng ký mua hàng của nhà máy. Hợp thành từ xí nghiệp mỹ nghệ xuất khẩu và xí nghiệp sản xuất gia công thêu ren, xí nghiệp mỹ nghệ xuất nhập khẩu Thăng Long đang ăn nên làm ra. Giám đốc Lê Ngọc Thụ cho biết, xí nghiệp của chúng tôi đã được Bộ Kinh tế Đối ngoại và Nhà nước cho phép trực tiếp kinh doanh xuất nhập khẩu. Và năm 1990 được giao nhiệm vụ là hoàn thành 5 triệu rúp hàng hóa xuất khẩu. Xí nghiệp của chúng tôi đã mạnh dạn đăng ký với Bộ là hoàn thành 7 triệu rúp hàng hóa xuất khẩu. Và nộp ngân sách nhà nước, chúng tôi cũng nâng từ việc Bộ giao 120 triệu, chúng tôi nâng lên là xin nộp 160 triệu. Mặt hàng xuất khẩu của chúng tôi gồm thêu, ren, các mặt hàng sơn mài, các mặt hàng bạc, đồng mạ bạc, các loại dép đi trong nhà, các loại thảm, cói, ngô, dừa, đay len, vân vân. Chúng tôi còn được xuất khẩu các mặt hàng khác nếu có quan hệ liên doanh liên kết, ví dụ như tơ, như sợi. Các mặt hàng mỹ nghệ tinh xảo của những người thợ thủ công Thăng Long đã có mặt ở thị trường các nước Đông Âu, Tây Âu, Bắc Âu, khu vực Ả Rập và các nước Đông Nam Á. Quán triệt cái tinh thần nghị quyết đại hội Đảng thứ 6 cũng như chỉ thị đồng chí Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam là cần để dùng hàng nội, mà muốn có hàng nội đẹp vào bền, hợp tác xã Thành Công đã nghiên cứu về khoa học kỹ thuật để phát triển nhiều những hàng mới
để phục vụ cho nhân dân tiêu dùng, cũng như các cơ quan trang trí trong nội thất, trong cái việc mà xây dựng. Đồng thời cũng là các mặt hàng thủy tinh cao cấp như mặt hàng của nước bạn tiên tiến thì đến ngày nay đã thành công và đã làm được. Theo ông chủ nhiệm Bùi Văn Cầu, những trao đèn của Hợp tác xã Thủy Tinh thành công sẽ cung cấp cho các khách sạn trong năm du lịch 1990. Ông Bùi Xuân Bính, giám đốc công ty tư doanh Hafuco, nói về công ty của mình. Sau nghị quyết 6 của Đại hội Đảng lần thứ 6 thì có mở cho toàn dân, tức là công cuộc đổi mới, thì tôi thấy rằng là mình cũng trăn trở suy nghĩ làm sao cùng với toàn dân để đóng góp vào trong công cuộc đổi mới này. Từ đó thì tôi có tìm thấy ra một đề tài mới, tức là gương soi. Bởi vì gương soi từ trước đến nay dân ta toàn làm bằng thủ công, không làm theo phương pháp công nghiệp. Làm theo phương pháp công nghiệp thì mới có thể cho chúng ta một sản lượng lớn và chất lượng tốt bằng gương của nước ngoài. Cho nên rằng là tôi đã đi lao vào đề tài này. Sau khi lao vào đề tài này thì tôi có nghiên cứu và tìm hiểu ra một dây chuyền công nghiệp của Hungary mà giúp ta cách đây 14 năm mà hiện nay còn nằm trong kho. Thì chúng tôi có khai thác và mua về để phục chế lại. Thì kết quả đến ngày hôm nay, qua một thời gian tìm tòi cùng kết hợp với các đơn vị khoa học khác để mà phục hồi lại cái dây chuyền này, thì kết quả đã thành công. Sau khi mà dây chuyền đi vào ổn định rồi, sản xuất theo đủ công suất thiết kế của nó, thì chúng tôi hiện nay giải quyết được trên 50 thanh niên, tức là các cháu học lớp 12 ra, không tốt nghiệp đại học và không có công ăn việc làm chỗ khác tìm được, thì chúng tôi đã thu hút được cái số lao động thanh niên này vào để đào tạo thành những người thợ của công ty chúng tôi. Và trong cái số ngoài trên 50 thanh niên ra thì chúng tôi đã thu hút được trên 30 công nhân kỹ thuật, và trong trên 30 công nhân kỹ thuật này thì chúng tôi có 6 kỹ sư. Gương soi Hafuco có chất lượng tương đương với hàng nước ngoài về độ sâu, thực mặt và lớp bảo quản sau của gương. Ông vua lốp Nguyễn Văn Trần, một thời nổi danh về tài làm lốp xe thồ bền đẹp từ lốp ô tô phế thải. Nhưng vì chưa gặp thời, ông bị bắt đi bắt lại nhiều lần đến nỗi phải trốn biệt. Dù bị tịch thu hết đồ nghề tài sản, ông vẫn giữ được lòng tin một cách lạ lùng. Như ông nói, 6 năm trốn tránh tù đầy, vững tin sẽ có những ngày hôm nay. Để rồi, ngày hôm nay, vẫn từ lốp ô tô phế thải, ông lại tiếp tục sản xuất nhiều hơn, tốt hơn những chiếc lốp xe thồ, xe đạp, xe máy và cả những cái doanh, cái phớt chịu dầu dùng cho xe hơi. Mừng Đảng ta tròn 60 tuổi, đồng chí Nguyễn Văn Linh đã về thăm xã Hòa Sơn thuộc huyện miền núi Lương Sơn, tỉnh Hà Sơn Bình. Đồng chí Tổng Bí thư thăm một số gia đình ở xóm Vai Đá, một xóm có 80 hộ, trong đó có 60 hộ đồng bào Mường và 20 hộ người Kinh từ các tỉnh đồng bằng lên khai hoang. Từ một xóm cằn cỗi đói nghèo vùng đất đồi, nhờ có Đảng có chính sách khoán 10 và giao đất giao rừng, Vai Đá ngày nay đã có 68% số hộ có nhà xây mái ngói. Sản lượng lương thực tính theo đầu người đạt mỗi tháng 21 kg quy ra thóc. Nhiều hộ làm ăn giỏi, có thu nhập 5 triệu đồng một năm. Đồng chí Tổng Bí thư còn về thăm xã Vạn Phúc thuộc thị xã Hà Đông, một làng có nghề dệt lụa truyền thống nổi tiếng, nơi nhân dân đã gắn bó máu thịt với Đảng từ thời đấu tranh bí mật đến nay, nơi Hồ Chủ tịch đã viết lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến. Gặp gỡ bà con Vạn Phúc, đồng chí Nguyễn Văn Linh xúc động nhắc đến cách đây 51 năm, vào năm 1939, đồng chí đã tới Vạn Phúc gặp đồng chí Hoàng Văn Thụ để truyền đạt chỉ thị của Trung ương Đảng cho xứ ủy Bắc Kỳ. Đồng chí thân mật nói chuyện với bà con. Tôi mong rằng là các đồng chí khi vào ở đây đã chỉ đạo phong trào tốt, đã chỉ đạo thực hiện các nghị quyết của Trung ương Đảng tốt, thì tới đây và mong các đồng chí
cũng chỉ đạo cùng đồng bào ở đây nghiên cứu cái nghị quyết 8 và các cái nghị quyết của hội nghị Trung ương 8 về cả những cái vấn đề quốc tế. Bây giờ nó phức tạp lắm, nhưng mà nhất định Việt Nam của chúng ta là đi theo cái đường lối của chúng ta do Bác Hồ đã vạch ra, nhất định là không có đa đảng gì cả, chỉ có một đảng của Bác Hồ thôi. Con đường của Bác Hồ và Đảng đã lựa chọn dẫn dắt nhân dân ta đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác. Chúng ta vững bước đi trên con đường ấy và vươn lên trong đổi mới để xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.